Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm nem chua để chuẩn bị cho những ngày Tết Nguyên Đán sắp tới nha. Cách làm không khó đâu, chỉ cần lưu ý một chút bạn sẽ thành công ngay từ lần đầu luôn. Với thành phẩm bao ngon, thẩm mỹ, chuẩn vị và đặc biệt là an toàn cho sức khỏe. Cái mùi nem chua chua, thơm thơm, quá đặc trưng, nghe là thèm và thấy không khí Tết đến rồi các bạn. Nhất là những bạn sống nơi xa xứ như mình. Cắn vào một cái là cảm nhận được ngay, nem giòn, dẻ chắc, vị chua nhẹ, thơm cay, nhắm thêm một chút bia thì khỏi phải nói là quá đã luôn các bạn. Nào chúng ta cùng vào bếp làm ngay nha. Nếu thích video nhớ bấm nút đăng ký và nhấn vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu cần chuẩn bị trước khi bắt đầu ha. Đầu tiên phải chọn mua thịt tươi nè. Thịt này là thịt bò, mình mua ở chợ Public. Nhớ chọn ngày mới nhất nha các bạn, thì nem nó mới dẻo ngon nha. Ở Việt Nam thì các bạn mua thịt tươi rất là dễ ha. Có thể chọn thịt nạc đùi, nạc mông, nạc lưng hoặc là phí lê đều ngon nha. Ngoài thịt bò thì các bạn sử dụng thịt heo hoặc là một nửa heo, một nửa bò cũng ngon nha các bạn. Nhưng do mình làm cho gia đình ăn á, nên dùng 100% thịt bò mình sẽ thấy yên tâm hơn vì thịt bò có thể ăn tái được đó. Thịt này mình không được rửa với nước nha các bạn. Mình làm sạch bằng cách là các bạn dùng khăn giấy thấm khô nước. Phần mỡ này thì mình chịu khó lóc thật là kỹ nha các bạn. Nếu kỹ hơn thì các bạn có thể lạng mỏng xung quanh cho sạch ha. Chứ tuyệt đối là không được rửa nước đâu nha. Phần thịt lạng ra các bạn sử dụng cho món ăn khác nha. Rồi mình thấm khô lại một lần nữa cho thiệt là khô ha. Sau đó thì mình cắt thịt ra từng miếng nhỏ như vậy để cho dễ xay đó. Cho vô cối xay nhuyễn nè. Các bạn có thể nhờ người bán xay giúp cho đỡ cực cũng được. Nhưng nếu có máy thì mình chịu khó xay ở nhà sẽ bảo đảm vệ sinh hơn đó. Mình xay thêm một lần nữa nha các bạn. Xay xong thì nó nhuyễn như vậy nè. Xay nhuyễn sẽ giúp nem mình mịn và đẹp hơn. Bây giờ mình sẽ cho thịt vô bịch zip và mình dàn mỏng ra. Đem cho vào ngăn đá từ 1 tiếng đến 1 tiếng rưỡi tùy theo độ lạnh của tủ ha. Các bạn nhớ thăm chừng khi nào thịt nó đông dẻo là được nha. Tiếp theo là bì heo. Bì ở đây thì mình dùng hiệu bì quê hương, hiệu Tây Hồ hay là hiệu này cũng được nè. Để rửa bì thì mình cho nước vào đây nè. Cùng với nửa muỗng canh muối và 2 muỗng canh rượu trắng hoặc giấm cũng được nha các bạn. Bì cũng là nguyên liệu không thể thiếu trong món nem chua. Mình dùng ở đây là bì tươi đông đá, lấy ra khỏi tủ trước 2 tiếng để rã đông tự nhiên. Mỗi gói thì có trọng lượng là 250g. Mình dùng 2 gói là đủ nha các bạn. Mình sẽ cho qua đây để ngâm bì trong khoảng 10 phút. Sau đó đem đi rửa lại nhiều lần nước cho sạch. Khi nào nước trong lại là được nha các bạn. Bì sau khi đã rửa sạch thì mình trụng bì nữa cho bì nó ra hết chất mỡ. Cho 2 muỗng canh rượu trắng nè. Và mình cho nước sôi vào. Lưu ý là bì này đã được làm chín á, không nên trụng trên bếp nha. Bì sẽ bị nhão dính cục, sẽ không làm được nem nha các bạn. Mình dạo rửa khoảng 30 giây thôi, rồi vớt ra và cho ngay vào nước đá để bì được săn lại đó. Sau đó thì các bạn vớt ra rổ cho thật là ráo nước. Rồi các bạn dùng khăn giấy thấm khô lại nha, càng khô càng tốt nha các bạn. Xong rồi thì mình cho vào ngăn mát tủ lạnh khoảng 1 đến 2 tiếng giữ lạnh để bì được giòn ha. Trong khi chờ mình sẽ sơ chế phần tỏi, ớt và rau răm. Tỏi thì mình dùng 30g, cho vào máy xay nhuyễn nha. Các bạn băm nhỏ cũng được ha. Ớt thì mình dùng khoảng 6 đến 7 trái nhỏ. Nhớ lấy hạt ra cho đỡ cay và các bạn băm nhỏ ra. Bạn nào không ăn cay được thì mình khỏi trộn ớt vào nha. Còn phần tỏi này thì mình chọn tép to một chút. Mình dùng khoảng 50g, cắt lát mỏng ra như thế này. Rau răm thì rửa sạch để cho khô nước và mình lặt ra từng lá để một chút nữa mình trang trí và ăn kèm rất là thơm luôn.
Ngoài rau răm thì các bạn có thể thay thế bằng lá ổi non, lá đinh lăng cũng rất là thơm nghe. Mình dùng ở đây là 3 muỗng cà phê tiêu. Tiêu hạt thì các bạn nên rang lên cho thơm rồi mình giã bể sơ. Cỡ như vậy là được nè. Trước khi quết thịt thì mình chuẩn bị trước giấy ráp để gói. Cắt miếng ráp dài khoảng 40 cm nè, trải sẵn ra bàn. Sau đó các bạn xếp tỏi, ớt và rau răm xen kẽ với nhau. Mình chuẩn bị trước để một chút nữa mình thao tác cho nhanh ha các bạn. Cũng có nhiều cách làm khác nhau, nhưng mình thấy cách này tỏi ớt dính chặt vào nem, không bị rớt ra khi mà mình tháo lớp ráp nhựa để cắt nem đó. Bây giờ mọi thứ mình đã chuẩn bị xong, mình lấy thịt từ tủ đông ra nè. Nó đông dẻo như vậy nè các bạn, hơi đóng tuyết nhẹ nha. Mình bẻ ra và cho vào máy. Đầu tiên thì mình bật số nhỏ để trộn cho thịt tơi ra ha. Tiếp tục thì các bạn tăng lên số 3. Mình trộn trong khoảng 2 phút. Sau đó thì mình nêm gia vị vào. Với 1,2 kg thịt thì mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 6 g, 50 ml nước mắm, khoảng 3 muỗng canh đó các bạn. 100 g đường, 3 muỗng canh thính gạo, thính sẽ giúp món nem của chúng ta thơm hơn đó. 3 muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh tỏi băm, nửa muỗng canh ớt băm. Bây giờ thì mình bật máy để trộn đều gia vị lên nha. Mở số nhỏ, mình trộn khoảng 1 phút rồi các bạn tăng lên số 3, rồi số 4, mình quết trong 5 phút nha. Quết xong thì lúc này mình tạm tắt máy để cho bì vào nè. Bì này được lấy ra từ tủ mát cũng rất là lạnh đó các bạn. Mình cắt từng khúc ngắn khoảng 3 đến 4 cm ha. Và mình bắt đầu cho bì vào từ từ, trộn đều với số nhỏ trong vòng từ 2 đến 3 phút. Khi bì và thịt nó đều lại với nhau đó thì mình tạm dừng máy một chút nha. Đây là gói gia vị làm nem của Thái hiệu Lobo. Cứ nửa ký thịt thì mình dùng 1 gói nha. Hôm nay mình có 1,2 kg thịt thì mình dùng 2 gói cũng được nha các bạn. Mình cắt ra luôn nè. Bên trong nó có một gói phụ gia nhỏ như thế này. Gói nhỏ này mình sẽ cho vào sau cùng nha. Mình cho hết 2 gói lớn vô trước. Bật máy trộn đều. Sau đó mình tăng lên số 4, mình trộn trong vòng 4 phút nha. Gói gia vị làm nem này ở Việt Nam có bán rất là nhiều ở chợ hoặc là trên Shopee. Nếu ở nước ngoài thì các bạn có thể tìm mua ở các chợ châu Á hoặc trên Amazon cũng có bán nha. Mình tạm tắt máy. Lúc này các bạn thấy thịt nó đã dẻo như vậy là được nè. Lưu ý là mình chỉ cần trộn dẻo và đều gia vị là được, không trộn lâu và đánh tơi như là trộn giò sống nha các bạn. Rồi lúc này mình mới cho 2 cái gói gia vị nhỏ vào sau cùng. Bật máy mình trộn đều lên một lần nữa. Mình trộn đều khoảng từ 1 đến 2 phút nữa là được nha. Trộn với tốc độ chậm cho đều là được, không trộn lâu quá nha các bạn. Lúc này các bạn thấy thịt đã bắt đầu chín tái lại ha. Khoảng sau 2 tiếng nữa thì thịt nó sẽ từ từ lên men và màu thịt sẽ tươi lại dần giống như ban đầu, nên các bạn cứ yên tâm nha. Mình tắt máy và cho thịt ra để gói nem nè. Cho thịt vào ráp mình đã chuẩn bị sẵn lúc nãy đó. Dàn đều nó ra, xếp lên mặt thêm tỏi ớt xen kẽ với nhau. Cuộn lại, ém chặt tay. Tiếp tục mình cuộn tròn lại và mình xe một đầu ha. Ép chặt và xe đầu còn lại nữa là xong. Các bạn cứ làm như vậy ha. Còn lại một ít nem mình sẽ cho vô bịch zip, dàn đều ra, độ dày khoảng 2 cm. Ém chặt để nem được dễ chắc nha các bạn. Các bạn có thể cho vô khuôn ép cho nhanh cũng được. Lưu ý là thao tác gói nem phải thực hiện trong khoảng thời gian từ 15 đến 20 phút. Nếu lâu quá nem sẽ bị cứng lại, rất là khó định hình nha các bạn.
Sau từ 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng, mình thấy nem đã từ từ chuyển sang màu đỏ tự nhiên của thịt bò và nem nó đã cứng lại. Bây giờ mình sẽ cắt ra nè, cắt thành những miếng vuông như thế này nè các bạn. Cho tỏi ớt, lá rau răm, xong rồi mình dùng ráp bọc lại ha. Nếu muốn đẹp hơn hoặc biếu tặng đó, các bạn gói thêm một lớp lá chuối hoặc cột dây bên ngoài cho đẹp ha. Hôm nay mình không mua được lá chuối nên mình chỉ gói vậy thôi các bạn. Mình bảo quản nem ở nơi thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp nha. Mình phải chờ nem lên men hoàn toàn mới ăn được, như vậy mới an toàn nha các bạn. Thời gian lên men trong khoảng từ 3 đến 4 ngày sẽ ăn được. Với nhiệt độ trong nhà mình là 73 độ F, khoảng 23 độ C. Nếu nhiệt độ nóng hơn, men nhanh chua hơn thì các bạn có thể bảo quản trong tủ lạnh sớm hơn nha. Mình gói được 6 cây nem và 20 chiếc nem nhỏ như thế này. Và đây là nem mình đã để được 3 ngày rồi nè. Bây giờ mình sẽ cắt nem ra để thưởng thức thành phẩm nha các bạn. Nem rất là dễ chắc, vị chua nhẹ, rất thơm, vị cay nhẹ của ớt, thơm mùi tỏi, rau răm. Nem có độ dai dai giòn giòn, ăn rất là thích luôn, vừa miệng lắm các bạn. Khi ăn được rồi các bạn nhớ cho nem vào ngăn mát để bảo quản nha. Nem là món ăn bình dân, nhận kèm với thịt trong ổ bánh mì nhận, ăn với cơm hay thêm vào trong đĩa bánh ướt thêm phần hấp dẫn. Nem còn làm món nhắm rất tuyệt nữa đó. Cách làm không cầu kỳ nhưng nem cũng được sánh vai cùng các món thịt nguội trong đĩa bắt bủa trên bàn tiệc sang trọng, làm tăng thêm màu sắc và hương vị nhờ có màu đỏ bắt mắt vô cùng phù hợp cho ngày Tết truyền thống. Chúc các bạn thành công ngay lần đầu với công thức nem chua hấp dẫn này nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng làm. Đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều món ăn mới trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.